Để đặt màu cho đường tròn, chúng ta có thể làm như sau. Trước hết chúng ta tạo một đường tròn. Với đường tròn đã chọn đây, chúng ta tạo phần trong cho nó, Circle Interior. Và ta nhấp chuột phải vào nó và ta có thể chọn bảng màu. Nếu như ta muốn màu sắc nhiều hơn, chúng ta có thể chọn là Other. Và với cái bảng màu hiện ra, chúng ta có thể chọn cái màu tùy ý. Ok.